Tiếp tục series thức ăn nhanh, hôm nay chúng mình sẽ cùng móc chiếc đùi gà chiên này nha. Chỉ cần biết các mũi móc cơ bản, dù bạn là người mới bắt đầu thì chắc chắn cũng sẽ thành công ngay lần đầu tiên thôi. Nào cùng nhau lấy kim và len cùng móc nha. Phần thịt đùi gà, trước tiên hàng thứ nhất mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Móc vào vòng tròn ma thuật này 6 mũi đơn. Rút sợi dây này lại, sau đó mình móc mũi dời để kết hàng. Hàng móc thứ hai mình sẽ lên một bính, và ở những hàng tiếp theo để lên hàng mình sẽ móc lên một bính. Mình sẽ không nhắc lại nha. Ở chân đầu tiên này mình sẽ móc vào đây mũi tăng, có nghĩa là 2 mũi đơn chung chân. Sau này mình sẽ gọi nó là mũi tăng. Dùng kim đánh dấu lại mũi đơn đầu tiên. Chân tiếp theo mình cũng móc mũi tăng, và như vậy mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi tăng cho đến hết hàng. Vì hết hàng thứ hai mình sẽ có 12 chân mũi. Hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc vào đây mũi tăng. Từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi đơn, một mũi tăng, mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ ba mình sẽ có 18 chân mũi. Hàng móc thứ tư, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi tăng. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Và từ đây mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi đơn, một mũi tăng, một mũi đơn, và mình lặp lại cho đến hết hàng. Thì khi kết thúc hàng móc thứ tư mình sẽ có 24 chân mũi. Hàng móc thứ năm, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Ở hàng móc này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn, và mình sẽ móc cho đến hết hàng. Thì mình sẽ có là 24 chân mũi. Từ hàng thứ 6 cho đến hàng thứ 10 thì mình sẽ tiếp tục móc tương tự như hàng thứ 5. Có nghĩa là mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Khi mình móc đến hàng thứ 10 thì nó sẽ đạt được cái chiều cao như thế này. Hàng thứ 11 mình sẽ bắt đầu giảm mũi để thu nhỏ lại. Hàng chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi giảm. Thì mũi giảm mình sẽ móc như thế này. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình sẽ lặp lại cái cụm móc này gồm một mũi đơn, một mũi giảm, một mũi đơn. Mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Để kết thúc hàng móc thứ 11 này mình sẽ có là 18 chân mũi. Hàng móc thứ 12 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn, và hàng thứ 12 này mình sẽ có 18 chân mũi khi kết thúc hàng. Khi kết thúc hàng móc thứ 12 mình sẽ nhồi vào đây một ít gòn. Hàng móc thứ 13 mình sẽ tiếp tục giảm mũi. Ở chân móc đầu tiên mình sẽ móc một mũi đơn, và chân móc tiếp theo mình sẽ móc mũi giảm. Lúc này mình sẽ lặp lại cái cụm móc là một mũi đơn, một mũi giảm, và mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng.
Thì khi kết thúc hàng móc thứ 13 mình sẽ còn lại là 12 chân mũi. Hàng móc thứ 14 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn và chúng ta sẽ móc được 12 chân mũi. Hàng móc thứ 15 mình sẽ thực hiện các mũi giảm toàn bộ. Thì ở đây mình sẽ thực hiện được 6 mũi giảm. Khi kết thúc hàng móc thứ 15 mình sẽ kéo một đoạn len dài như thế này và mình cắt len để lát nữa mình sẽ khâu với phần xương gà ha. Khi kết thúc hàng móc thứ 15 mình sẽ kéo một đoạn len dài như thế này và mình cắt len để lát nữa mình sẽ khâu với phần xương gà ha. Mình sẽ móc cái phần xương gà này bằng len màu trắng. Thì trước hết mình sẽ tạo vòng tròn ma thuật và mình móc vào đây là 4 mũi đơn. Sau đó sẽ kéo cái vòng tròn, kéo cái sợi dây này để thu nhỏ vòng tròn lại. Ở đây mình sẽ không móc mũi dời để kết hàng mà mình sẽ tiếp tục móc luôn hàng móc thứ hai. Ở cái chân mũi đầu tiên này mình đưa kim qua và mình sẽ móc vào đây một mũi tăng. Vì nó khá nhỏ cho nên là mình không có để kim đánh dấu được. Ở hàng móc thứ hai này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi tăng. Thì đây là chân móc đầu tiên mình móc một mũi tăng rồi, chúng ta sẽ thực hiện thêm 3 mũi tăng nữa. Thì như vậy kết thúc hàng móc thứ hai mình sẽ có 8 chân mũi. Mọi người chịu khó đếm ha. Đó, khi lúc này là mình đã có đủ 8 chân mũi rồi, là mình đã kết thúc hàng móc thứ hai. Thì chúng ta sẽ tiếp tục móc luôn hàng móc thứ ba. Mình sẽ móc vòng tròn như thế này. Ở hàng móc thứ ba này mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Và như vậy thì khi kết thúc hàng móc thứ ba mình cũng sẽ có 8 chân mũi. Khi móc xong hàng móc thứ ba rồi mình sẽ lộn nó ra cái mặt phải như thế này nè. Rồi lúc này mình sẽ kéo một đoạn len dài một tí như thế này và mình cắt len. Mình sẽ sử dụng kim khâu len để xỏ cái đoạn len thừa này vào. Lúc này mình sẽ tạo một cái mũi móc giả. Bỏ qua chân mũi tiếp theo này, mình đưa kim qua chân mũi kế bên này. Đưa qua thế này. Sau đó mình sẽ đưa kim về cái mũi móc mà mình cắt len đó. Đây mình đưa kim về đây. Lúc này mình sẽ tạo được một cái mũi móc giả như thế này nè. Đây. Nó sẽ có cái hình như chữ V. Rồi, sau đó chúng ta sẽ đưa cái đoạn len thừa này qua các mũi móc tiếp theo. Cho nó chắc lại. Rồi như vậy là mình đã móc xong một mảnh đầu tiên. Mình sẽ cắt đi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục làm thêm mảnh thứ hai từ hàng 1 cho đến hàng thứ 3 nha. Sau khi mình móc xong mảnh thứ hai rồi, mình sẽ tiến hành nối nó với mảnh thứ nhất. Đến đây, mình sẽ quay lại và đưa kim vào bì trái. Đưa kim từ bì trái qua bì phải. Và lúc này mình sẽ lấy cái mảnh thứ nhất này đưa kim qua. Đó, như thế này. Rồi, cầm len lên. Và mọi người sẽ nối với nhau bằng một mũi đơn. Thì mũi đơn này mình sẽ tính đó là mũi đơn đầu tiên. Và mình sẽ móc qua mảnh thứ nhất này, mình móc hết một vòng của nó là 8 mũi đơn. Thì mũi đơn đầu tiên mình đã móc rồi, thì mình tiếp tục móc 7 mũi đơn.
Sau khi móc xong ở mảnh thứ nhất này, mình sẽ qua mảnh thứ hai, mình tiếp tục móc mỗi chân móc là một mũi đơn và mình sẽ móc được 8 mũi đơn. Sau khi mình móc xong hàng móc thứ tư này thì mình sẽ có là 16 chân mũi. Mình sẽ móc mũi dời vào cái chân mũi đầu tiên này để mình kết hàng. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm, mình sẽ thực hiện các mũi giảm. Thì mình sẽ thực hiện là 8 mũi giảm. Hàng móc thứ 6, chân móc đầu tiên này mình sẽ móc vào đây là một mũi đơn. Tiếp theo mình sẽ móc mũi giảm. Sau đó mình sẽ lặp lại cụm móc một mũi đơn, một mũi giảm thêm một lần nữa. Lúc này mình sẽ còn lại 2 chân móc, thì 2 chân móc này mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi đơn. Khi mình kết thúc hàng móc này thì mình sẽ có là 6 chân mũi. Hàng móc thứ 7, mỗi chân móc mình sẽ móc một mũi đơn. Và ở hàng thứ 7 này mình sẽ có 6 mũi đơn. Kết thúc hàng móc thứ 7 mình sẽ kéo đoạn len ra và mình sẽ cắt len. Lúc này mình sẽ dùng kim khâu len để giấu phần len thừa này đi. Và mọi người sẽ dồn một ít gòn vào bên trong của hai cái phần chóp xương này ha. Bây giờ mình sẽ tiến hành khâu cái phần thịt gà và cái xương gà này với nhau. Thì mỗi cái chân móc của cái phần thịt gà này sẽ ứng với mỗi chân móc của phần xương gà. Đó, mọi người sẽ may đối xứng qua như thế này. Đó, mình kéo được một chân móc đầu tiên rồi nè. Đó, mình sẽ tiếp tục. Chúng ta đã cùng nhau móc xong cái đùi gà trong series thức ăn nhanh. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và sẽ có những sản phẩm xinh xắn hoàn thành xong bộ series này nha. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới.